Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục phần 2, ngay từ đầu phim, chúng ta đã chứng kiến sự xuất hiện của Thiên Mộng Băng Tằm, hồn thú 100 vạn năm đích thực. Có thể nói, sự xuất hiện của nhân vật này đem đến những khoảnh khắc vô cùng đáng yêu và thích thú cho chúng ta đúng không các bạn? Thế nhưng, hành trình vào cuộc đời của Thiên Mộng Băng Tằm lại ẩn chứa những điều vô cùng kỳ lạ. Nghe tới đây, các bạn có cảm thấy tò mò không? Vậy thì hãy theo dõi hết video này để hiểu kỹ hơn về con tằm béo ú này nhé! Đầu tiên, Thiên Mộng Băng Tằm sống ở cực bắc của Đấu La Đại Lục. Vốn dĩ, nó cũng giống như bao con tằm khác, từ khi sinh ra đã chẳng có thiên phú gì đặc biệt, nó chỉ sở hữu thuộc tính tinh thần và băng thuộc tính. Thế nhưng, sức chiến đấu lại vô cùng hạn chế, với tộc băng tằm, thiên địch của nó chính là băng bích hạt, bởi thế muốn tu luyện qua vạn năm là rất khó. Tuy nhiên, Thiên Mộng Băng Tằm lại ngoại lệ. Vào năm nó 13 tuổi, sau khi bị đám băng bích hạt truy đuổi, nó chạy thục mạng bỏ chạy thì vô tình rút xuống một kẽ băng nứt. Thế nhưng, trong hoạn đục phúc, sau khi rơi xuống, nó tìm được vạn năm huyền băng tủy. Tại cái động nhỏ, nó đã hấp thu hết toàn bộ huyền băng tủy và rơi vào trạng thái ngủ say. Từ đó, nó đã đột phá cấp bậc vạn năm, đến khi tỉnh lại, nó tìm đường ra nhưng không thấy. Sau đó, nó tìm đường ra thì phát hiện một cái động khác, bên trong đó cũng chứa đầy huyền băng tủy. Bởi vậy, Thiên Mộng nó liền ngủ tiếp đến khi đột phá 10 vạn năm. Thế nhưng đã tới đây rồi, nó vẫn không muốn ra ngoài mà tìm kiếm thêm huyền băng tủy và hấp thu hết toàn bộ. Nó cứ thế ăn rồi ngủ đến khi đột phá 90 vạn năm mới ra ngoài. Đến khi trở ra, nó vừa lưu lạc tới tinh đấu đại sâm thì đã bị một con hồn thú 10 vạn năm bắt lấy. Lúc này, nó liều mạng biến khí tức mạnh lên, lợi dụng thiên địa nguyên lực ẩn chứa trong người, dẫn dụ toàn bộ hồn thú cường đại tới để tranh giành. Nhưng cơ hội đó, nó cũng có cơ hội tẩu thoát. Đáng tiếc, chẳng những không tẩu thoát được, nó còn bị đám hồn thú kia bao vây và hút lấy nguyên lực. Tuy nhiên, trong tình cảnh đó, đạo kim văn thứ 10 đại biểu cho tu vi 100 vạn năm trên người nó lại xuất hiện, biến nó trở thành hồn thú 100 vạn năm đầu tiên trên đại lục. Nhờ vậy, có được sức mạnh sau khi đột phá, nó đã chui xuống lòng đất và tẩu thoát. Tuy nhiên, nó lại bị thiên phạt khiến tuổi thọ suy giảm. Đến đây, nó nảy ra ý định trở thành hồn hoàn cho nhân loại và phải chờ rất lâu nó mới gặp được Hoắc Vũ Hạo, hồn sư thuộc tính tinh thần để làm hồn hoàn. Tại đây, nó giới thiệu với Tiểu Vũ Hạo mình chính là hóa thân của anh hùng hiệp nghĩa, trí tuệ cùng mỹ mạo song hành, là vương trong vương hồn thú, tuyệt đại cường giả, tu luyện được trăm vạn năm, là một Thiên Mộng Băng Tằm sống lâu nhất trong lịch sử Đấu La Đại Lục. Sau khi thỏa thuận với Hoắc Vũ Hạo, nó đã chính thức trở thành hồn hoàn đầu tiên của hắn. Tuy nhiên, vì phong ấn sức mạnh của mình hơn nữa, tu vi của Vũ Hạo còn rất yếu. Chính vì thế, ban đầu vòng hồn hoàn của nó hiện ra trên người Hoắc Vũ Hạo chỉ là màu trắng mà thôi. Bên cạnh đó, con tằm này lại không có hồn cốt. Bù lại, nó cho Hoắc Vũ Hạo thêm 4 cái hồn kỹ thuộc tính tinh thần cùng một cái vũ hồn băng thuộc tính vô cùng cường đại. Bình thường, nhìn con tằm này có vẻ tùy tiện, nhưng thật ra nó lại có bộ óc vô cùng trí tuệ. Trước đó, 90 vạn năm nó có thể là một tờ giấy trắng. Nhưng 10 vạn năm ở tại tinh đấu đại xâm lâm, gặp qua vô số hồn thú và nhân loại, nó đã có thể suy xét kỹ lưỡng mọi chuyện và trở thành hồn hoàn trí tuệ của Vũ Hạo. Cũng nhờ có Thiên Mộng Băng Tằm trợ giúp và đốc thúc tu luyện, Hoắc Vũ Hạo đã mạnh lên từng ngày. Và rồi, sau khi cùng nhau trải qua vô vàn sóng gió, Thiên Mộng đã ký khế ước và trở thành hồn linh của Hoắc Vũ Hạo. Không những vậy, nó còn mang tới cho chủ nhân thêm một hồn kỹ giống như lá chắn, giúp phản xạ lại toàn bộ công kích đánh tới. Tuy nhiên sau đó, trong khi giúp Tuyết Đế trở thành hồn linh, nó đã thiêu đốt toàn bộ tinh thần lực để trợ giúp Y Lão hoàn thành quá trình ký khế ước. Cũng vì vậy, Thiên Mộng Băng Tằm đã dung nhập hoàn toàn bản nguyên với Hoắc Vũ Hạo và không thể nào tách ra khỏi cơ thể Vũ Hạo được nữa. Thời gian qua đi, đến cuối cùng, sau khi Hoắc Vũ Hạo kế thừa thần vị của tình tự chi thần, thì Thiên Mộng nhờ đó cũng được kế thừa sức mạnh của tình yêu trong thần vị. Cũng chính vì điểm này, Thiên Mộng đã trở thành một tinh tú giống như vị thần tình yêu trong truyền thuyết. Như vậy, trên đây là toàn bộ thông tin sơ lược về cuộc đời của Thiên Mộng Băng Tằm. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.